Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Phần mềm test video mới mình vừa mới hoàn thiện. Trong phiên bản mới này mình đã làm lại giao diện và thêm một vài tính năng mới. Trong video này mình và các bạn sẽ cùng tìm hiểu xem có những tính năng gì mới nhé. Chúng ta vào video nhé. Đây sẽ là giao diện đầu tiên của phần mềm. Nếu chúng ta muốn test các card đồ họa NVDA từ GTX 16 trở lên và AMD thì chúng ta sẽ chọn đầu tiên. Còn nếu mà chúng ta muốn kiểm tra các VGA cũ hơn thì chúng ta có thể tùy chọn cuối cùng. Ở đây là mình sẽ chọn tùy chọn đầu tiên. Chúng ta sẽ nhấn Enter để vào phần mềm. Chúng ta sẽ kiên nhẫn chờ đợi khoảng 15 cho đến 20 giây để phần mềm nó khởi động hoàn toàn. Quá trình này thì nhanh hay chậm thì phụ thuộc vào tốc độ của ổ cứng của chúng ta. Nếu mà chúng ta sử dụng ổ cứng tốc độ nhanh thì nó cũng sẽ loát nhanh. Đây sẽ là giao diện chính của phần mềm. Chúng ta có thể nhìn thấy khi mà vào phần mềm thì phần mềm nó đã phát hiện ra chúng ta đang sử dụng card đồ họa là 1660 Super. Ở đây thì mình sử dụng card đồ họa demo cho các bạn thấy. Bộ phần mềm của mình được chia làm hai nhóm tính năng chính. Nhóm tính năng đầu tiên nó chính là nhóm để test, để tìm ra các kênh VRAM bị lỗi. Nhóm thứ hai đó chính là phần test hiệu năng. Thì nhóm test hiệu năng đó chính là các bạn nhìn trên màn hình đây, nhóm tùy chọn nhấn thứ nhất và tùy chọn nhấn số 8 đó chính là phần mềm test hiệu năng. Ngoài ra các tùy chọn 2, 3, 4, 5, 6 đó chính là các tùy chọn để test các kênh VRAM bị lỗi. Thì cái nhóm test hiệu năng thì có một điểm rất đặc biệt. Điểm rất đặc biệt đó chính là phần test hiệu năng mình có để test hiệu năng ở phần thứ 8 đây. Tuy nhiên phần thứ 8 mình sẽ để ở cuối video. Các bạn cố gắng xem ở cuối video nhé. Đầu tiên là mình sẽ vào phần test hiệu năng cho phần laptop auto test trước. Chúng ta sẽ nhấn 1. Khi mà nhấn 1 thì phần mềm nó sẽ tự động làm hết tất cả mọi thứ. Thì phần mềm nó sẽ được nhận diện ra, thứ nhất là chúng ta đang test trên card đồ họa nào, trên băng thông là bao nhiêu x. Khi mà nó phát hiện được ra các thông số cơ bản như vậy thì nó sẽ tìm phiên bản phần mềm phù hợp nhất cho các card đồ họa của chúng ta, và nó cũng đã phân bổ các bài test phù hợp nhất. Thì ở phiên bản cũ các bạn có nhớ không? Nó cứ chạy trong nền và nó không sâu ra các lệnh. Chính vì nó chạy trong nền mà nó không hiện ra các lệnh đang chạy, nó gặp phải một cái tình trạng đó chính là người dùng không biết được là nó có bị treo hay không và nó có đang chạy hay không. Thế thì ở phiên bản mới này thì mình có chỉnh sửa lại một chút để nó hiện ra tất cả những cái lệnh của nó đang chạy. Thì ở đây các bạn có thể nhìn thấy rằng nó đang chạy rất nhiều các bài test. Rồi các bạn có nghe thấy tiếng card đồ họa nó đang ríu không? Tiếng card đồ họa nó đang ríu đấy chính là nó đang vắt kiệt sức mạnh của con card đồ họa đấy, để nó test xem nó có bị lỗi không đấy. Các bạn có thể nhìn thấy rằng nó test rất nhiều các bài test đúng không? Mình có thể đếm sơ qua nó rơi vào tầm khoảng gần 30 bài test thì phải. Từ 20 cho đến 30 bài test thì phải. Đấy là điểm khác biệt đầu tiên ở trong cái phiên bản mới này. Cái phiên bản cũ thì nó không sâu những cái lệnh này ra, nó không hiện những cái lệnh này ra. Thì có một số dòng laptop thì nó chạy đến 15 phút. Vì nó chạy lâu như vậy cho nên nhiều khi mà chúng ta nghĩ rằng nó đang bị treo, nó không hiện cái gì ra cả. Thì lần này là mình đã để nó cho nó hiện ra tất cả những gì mà nó đang chạy. Chúng ta sẽ đợi khoảng bài test này nhanh thôi. Bài test này thông thường là từ 5 đến 10 phút. Nhưng mà phần card đồ họa này thì mình sẽ giới hạn nó đi để cho nó chạy nhanh thôi. Chúng ta sẽ có thể nhìn thấy rằng là nó test rất nhiều các bài test. Rồi. Đó. Khi mà nó test xong mà nó báo kết quả pass thì nó sẽ ra màn hình như vậy. Thì chúng ta có thể nhấn
nhấn phím V để chúng ta xem lốc, và chúng ta có thể nhấn phím mũi tên lên xuống, hoặc nhìn phím Page Up, Page Out để chúng ta xem nó ghi lốc cái gì. Rồi nếu như mà chúng ta muốn quay lại, chúng ta nhấn Enter. Đầu tiên chúng ta sẽ đi đầu tiên về cái nhóm test để tìm ra cái kênh VRAM bị lỗi. Chúng ta sẽ tập trung vào các tùy chọn 2, 3, 4, 5 và 6 tương ứng với từng các dòng card cụ thể mà chúng ta đang test. Ví dụ như ở đây mình đang sử dụng card đồ họa là 1660 Super thì mình sẽ sử dụng Melu 2. Melu 2 thì dành cho các card đồ họa 16 và 20 series. Melu 3 thì sẽ dành cho các card đồ họa là 30 series. Melu 4 là 40 series, tương tự như vậy. Thì bây giờ mình sẽ vào tùy chọn 2 để vào dành cho card đồ họa 16 và 20 series. Thì ở đây các bạn có thể nhìn thấy rằng giao diện nó đã làm được mình làm sạch hơn so với các bản cũ, đúng không các bạn? Các bản cũ thì mặc dù nó cũng rất là sạch rồi, tuy nhiên thì nó cũng chưa được logic cho lắm. Trong phiên bản mới này thì mình đã làm cho nó logic hơn. Thì đầu tiên khi mà chúng ta nhận được một chiếc card thì chúng ta cứ test bình thường đã. Chúng ta cứ vào, chúng ta nhấn một test ở mức cơ bản đã, xem nó ra cái gì. Thì bài test cơ bản này nó sẽ diễn ra rất nhanh thôi, đâu đó khoảng 2 cho đến 3 phút thôi. Tuy nhiên là có những chiếc card mà nó bị lỗi lại thì nó có thể chạy đến 10 đến 15 phút, thì các bạn cứ kiên nhẫn các bạn đợi nhé. Rồi, đấy, các bạn có thể nhìn thấy rằng bây giờ chúng ta có một giao diện mới, đúng không? Khi mà chúng ta test xong bài test đó, nó sẽ hiện ra vị trí kênh VRAM bị lỗi. Ở đây là tất cả các kênh VRAM đều không lỗi, cho nên nó hiện pass hết. Giả sử như có một cái kênh VRAM nào nó bị lỗi thì nó sẽ hiện fail và nó nhấp nháy đỏ. Nó hiện fail màu đỏ và nó nhấp nháy. Đó. Thì ở đây mình lưu ý cho các bạn là trên card đồ họa, trên card đồ họa nó có một góc, đó là góc số 1. Các bạn chỉ cần áp cái góc số 1 này vào đúng cái dấu đỏ này thì các bạn sẽ ở vị trí VRAM nó sẽ đúng. Rồi chúng ta nhấn Enter để chúng ta quay lại. Nếu mà giả sử như bài test đầu tiên này nó không báo lỗi mà nó pass thì chúng ta có thể chuyển sang chúng ta test bài test mát nó nặng hơn một tí, là chúng ta nhấn phím 5. Ở đây chúng ta sẽ bài test mát nó nặng hơn, là ví dụ như chúng ta sẽ test ở cấu hình là 50 m hoặc là 100 m. Đó. Thế thì con số càng cao thì thời gian test nó càng lâu. Thì bài test mát này cũng như vậy thôi. Khi mà chúng ta chọn xong thì nó cũng đợi một thời gian, chúng ta cũng đợi một thời gian, và nó cũng sẽ ra một cái bảng vị trí VRAM bị lỗi. Đấy. Mặc dù anh em chúng ta đều làm thợ sửa chữa thì vị trí của VRAM bị lỗi thì chúng ta nắm trong lòng bàn tay rồi. Tuy nhiên thì có một số anh em làm công tác giảng dạy ấy, thì cái điều mà sâu hiện ra những cái vị trí VRAM này trên màn hình để giảng dạy thì nó rất là hữu ích. Rồi, đó là bài test. Thế thì ở trên cái mục 1 này, trên cái mục 1 này đã có bài test mát rồi, tại sao lại phải thêm mục 5 nữa? Thì mình xin giải thích thế này. Có một số anh em thợ là muốn test những bài test mát mà ở cấu hình nó nhiều mê hơn, để nó ra kết quả nó chắc chắn hơn. Thì mình sẽ thêm trong phiên bản mới này mình cũng sẽ thêm phần test mát vào đây. Đấy, muốn test mát, muốn xem khi mà test mát xong mà muốn xem lốc thì chúng ta cũng sẽ nhấn phím 5A để chúng ta xem lốc. Chúng ta cũng có thể nhấn phím mũi tên lên xuống để chúng ta kéo lốc, hoặc nhấn Q để thoát. Nếu mà giả sử như trường hợp mà chúng ta test mát cao hơn như vậy, 50 đến 100 m nó vẫn chưa ra lỗi thì sao? Thì chúng ta sẽ chuyển sang một tùy chọn nữa, đó chính là tùy chọn 6 test ép sung. Phần tùy chọn 6 test ép sung đó chính là test toàn bộ kênh VRAM ép sung. Rồi chúng ta vào 6, chúng ta sẽ nhấn A hoặc là 5A đều được. Cứ nhấn A cho nó dễ. Đầu tiên là thông số ép sung. Thì mình xin giới thiệu lại là nếu như các bạn muốn ép sung
nó 5% cao hơn so với nhà sản xuất thì các bạn nhấn 105. Giả sử thế này, tần số VRAM của mà các bạn là 7000 MHz, các bạn muốn ép sung lên 7700 MHz, tức là nó cao hơn 10% so với nhà sản xuất thì các bạn sẽ chọn là 110%. Đấy, ở đây ví dụ như mình sẽ chọn là 110, nhấn Enter. Cái thông số thứ hai đó chính là lốp. Lốp thì có nghĩa là vòng lặp, tức là các bạn muốn cho nó chạy đi chạy lại bao nhiêu lần. Nhưng ở đây là mình làm video cho nên mình chỉ làm cho nó chạy một lần thôi, cho nó thời gian nó tiết kiệm. Thứ hai nữa là fan speed, tức là tốc độ quạt. Các bạn có thể chọn fan speed cao lên cũng được để cho nó bớt nóng đi. Rồi khi mà nhấn chọn xong thông số thứ ba là các bạn sẽ thấy là các bạn hãy lắng nghe này. Đó, các bạn có nghe thấy tiếng quạt của nó đang chạy không? Trong video này thì mình sẽ không tua nhanh nhé, mình sẽ làm thực tế trên chiếc card đồ họa 1660 này để các bạn có thể nhìn thấy trực quan một cái luồng chạy để chúng ta test từ đầu cho đến cuối, cho đến khi nào chúng ta tìm thấy vị trí được của cái kênh VRAM bị lỗi thì thôi. Nên là luồng chạy nó sẽ như vậy. Đấy, các bạn có thể nhìn thấy nó đang test bài test 2, bài test 178 rồi xong rồi, bài test 118, toàn những bài test lặng về VRAM thôi. 178, 118, 242 đều là những bài test rất lặng về VRAM. Đó, các bạn sẽ thấy rằng là nó đang ép sung lên đấy. Các bạn có thể nhìn thấy trên màn hình rằng các bạn có thể nhìn thấy rõ ràng là nó đang chạy ở cái tần số là 7007 đúng không? Tức là nó đang cao hơn so với nhà sản xuất 10%, tức là chúng ta đang ép sung 10%. Chúng ta sẽ kiên nhẫn đợi một chút nha. Đó, chiếc card đồ họa này mình xin nhắc lại là một chiếc card đồ họa tốt, cho nên chắc chắn là nó sẽ kiểm tra, nó sẽ ra kết quả là pass rồi. Rồi khi mà chúng ta xong kết quả này, chúng ta sẽ quay trở lại và chúng ta giả sử nó không phải là kết quả pass mà nó là kết quả fail thì làm sao chúng ta có thể biết được nó đang lỗi ở đâu? Thì chúng ta sẽ phải xem log. Xem log thì chúng ta nhấn V và chúng ta cũng sẽ nhấn phím mũi tên lên xuống để chúng ta kéo để chúng ta xem log. Giả sử như nó fail mà nó báo bộ nhớ bị lỗi thì chắc chắn trong cái phần log này các bạn sẽ nhìn thấy kênh VRAM nào nó bị lỗi. Rồi ở đây chúng ta sẽ nhấn Q để thoát, B để back. Thế mà giả sử như khi mà chúng ta nhấn chúng ta sử dụng cái tùy chọn 6, đó chính là ép sung, mà nó cũng vẫn chưa ra lỗi thì chúng ta làm cách nào? Thì có một cái tuyệt chiêu cuối cùng. Tuyệt chiêu, nếu mà đến tuyệt chiêu này nữa là chắc chắn là khả năng đến 80% là khả năng là chúng ta sẽ tìm được ra kênh VRAM bị lỗi. Đó là phần tùy chọn số 7. Tùy chọn số 7 đó chính là test ép sung từng kênh VRAM. Rồi các mình xin nhấn mạnh là chúng ta test ép sung, nhưng mà test ép sung từng kênh VRAM nhá. Vậy chúng ta sẽ vào đây. Đây đó chính là menu dành cho phần test ép sung từng kênh VRAM. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy nó có 6 tùy chọn từ 1 đến 6, tương ứng với 6 kênh VRAM. Thế nhưng chiếc card đồ họa mà mình đang demo ở đây đó chính là chiếc card đồ họa 1660 Super. Nó chỉ có 6GB VRAM thôi. 6GB VRAM thì nó sẽ tương ứng với 3 kênh VRAM, đó chính là kênh A, B và C thôi. Vì vậy, trong video này chúng ta sẽ chỉ sử dụng các tùy chọn 1A, 2A và 3A thôi. Và bây giờ mình sẽ vào, mình sẽ test kênh A đầu tiên nhá. Chúng ta mình sẽ chọn là kênh A. Khi mà mình chọn 1A và mình nhấn Enter thì nó cũng hỏi chúng ta là chúng ta muốn ép sung bao nhiêu %. Thì mình cũng để nó ép sung 10% đi. Mà nếu như không thì các bạn cứ để mặc định là nó sẽ chạy 100%. Rồi các bạn cũng hãy kiên nhẫn một chút, bài test này nó cũng sẽ mất một chút thời gian. Đó, các bạn có thể nhìn thấy trên màn hình là nó đang test những bài test nào nhé. Có một điều nữa là nếu như mà chúng ta test như thế này thì chúng ta lên xuất hình qua iGPU hay là card onboard thì chúng ta sẽ nhìn rõ là nó đang test những bài test nào và nó sẽ cho những cái kết quả nó tốt hơn. Đó. Thế thì
khi mà nó báo ra kết quả thì chúng ta đặt một câu hỏi là thế không biết là nó thực sự nó có đang test các kênh A không. Thì bây giờ mình sẽ cho các bạn thấy rằng nó có đang test kênh A thật không nhé các bạn nhé. Thì các bạn có thể quay trở lại, chúng ta sẽ sử dụng test map. Rồi chúng ta sẽ đợi chúng ta sẽ đợi một chút để xem điều gì sẽ xảy ra khi mà chúng ta đã test từng kênh VRAM. Thực chất nó đang vô hiệu hóa các kênh khác và chỉ test các kênh đó. Đó, các bạn có thể nhìn thấy không? Rõ ràng như bây giờ nó sẽ chỉ pass 2 pass, tức là nó chỉ hiện màn hình xanh của 2 VRAM của kênh A thôi, còn tất cả các kênh này nó đang bị ẩn đi. Đúng không các bạn? Các bạn vừa nãy là nó hiện xanh hết. Tất cả các kênh VRAM hiện bây giờ thì nó chỉ hiện lên hai VRAM của kênh A thôi. Bây giờ chúng ta sẽ nhấn 5A để chúng ta xem điều gì. Đó, thì chúng ta có thể nhìn thấy rằng rõ ràng như bây giờ thì nó chỉ còn 2 kênh A0 và A1 thôi. Các kênh khác nó mất đi rồi. Vậy thì chúng ta từ nãy giờ chúng ta đang test trên kênh A thôi. Rồi chúng ta nhấn Q để Q. Thế thì thông thường với kinh nghiệm sửa chữa của mình thì khi mà mình sử dụng đến test ép xung từng kênh VRAM thì thông thường nó khoảng rơi vào tầm 85% là chúng ta đã tìm được ra các bệnh, tìm được ra chính xác kênh VRAM nào bị lỗi rồi. Còn một số những trường hợp khó thì nó không có nhiều. Tuy nhiên các trường hợp khó đó thì mình sẽ chia sẻ ở một video sau. Rồi, thế thì đây là phần demo đây là phần demo cũng là phần hướng dẫn để cho các bạn dễ hình dung. Thì chúng ta sẽ quay trở ra chúng ta xem menu của phần 30 series. Thế thì menu của 30 series thì nó cũng giống hoàn toàn như menu của dòng 20 series hoặc 16 series thôi. Dòng mạch test thì cũng thế thôi. Đầu tiên chúng ta cũng nhấn 1 để chúng ta test các bài test cơ bản, sau đó chúng ta chuyển dần đến mục 5, mục 6 và mục 7. Thế thì các bạn có thấy rằng các menu mình đã làm cho nó gọn gàng hơn không? Trước đây ở các phiên bản cũ thì các phần xem log thì nó lằng nhằng. Bây giờ thì chúng ta xem log thì chúng ta chỉ cần quan tâm là 3 thứ, đó chính là log của mod, log của mat và log của MVMT, thế thôi. Giả sử như bây giờ chúng ta xem log của mat thì chúng ta nhấn phím 3, nó sẽ tự động nó tìm cái file log của cái chạy mat đó và nó tìm chính xác cái log đó. Chúng ta cũng sẽ nhấn Q. Chúng ta cũng có thể chọn phím 4 để chúng ta xem các bài test về LVMT. Thì cái LVMT này nó rất là hữu ích khi mà gặp báo lỗi B2 nhé các bạn nhé, nó ra luôn đấy. Rồi chúng ta hãy lướt qua cái menu dành cho 40 series xem nó có điều gì không. Thế thì 40 series thì nó cũng không có gì khác nhiều các bạn ạ. Nó không có gì khác nhiều. Tuy nhiên nó chỉ có khác một chút thôi. Nó khác một chút ở cái phần số 3, đó chính là test mod. Và phần số 6 đó là test từng kênh VRAM. Thế thì về phần 1 và phần 4 là giống nhau, không có gì thay đổi. Thế nhưng chúng ta sẽ vào phần 3 để xem nó có gì không. Thế thì ở đây phần 3 là mình đã làm cho nó dễ dàng đi. Nhiều anh em thì không biết là lên test bài test nào. Đó. Thế thì mình có liệt kê khoảng đâu đó 10 mấy bài test thường xuyên test ra ở trên đây để cho anh em dễ dàng anh em đây là những bài test mà thường sử dụng để mà test để chúng ta tìm ra những cái điều lỗi cho chiếc card đồ họa của mình. Đó. Và đối với phần VRAM thì thông thường là chúng ta sẽ test 118 hoặc 178. Đó. Không có gì, chúng ta quay lại. Đó là phần 6 thì test từng kênh VRAM bây giờ nó cũng như các phiên bản trước thôi. Nếu như các bạn muốn test kênh A thì các bạn chỉ nhấn A. Đó. Hoặc là nhấn B.
Sau đó thì chúng ta có thể chọn các bài test như 178 hoặc là 242. Sau đó là chúng ta cũng test một phần ép xung nó lên một tí, khoảng 105. Đấy là xung thối ép xung vòng nặng. Đó, thế thì tất cả những cái hướng dẫn nó đều hiển thị trên màn hình rồi, thì rất dễ thôi, chúng ta chỉ cần nhìn vào đó là chúng ta sẽ thấy thôi. Đấy, chúng ta có thể thử chúng ta nó chạy xem là tất nhiên là bài test 40 series này mà đang test trên card đồ họa GTX 1660 Super này chắc chắn nó sẽ báo là không hỗ trợ rồi, bởi vì phần mềm của 40 series nó không hỗ trợ cho card đồ họa 1660. Thì chúng ta sẽ nhấn Enter để quay lại. Rồi, thế thôi, cũng không có gì cả. Phần 50 series thì cũng khá giống nhau. Phần 50 series nó cũng có một điều khác đấy các bạn ạ. Các bạn có thể nhìn thấy rằng là 50 series nó có hai mục test móc, đó là mục 2 và mục 3. Thế thì tại sao lại phải chia ra hai cái mục test móc, là test móc V1 và test móc V2? Thì trong quá trình sửa chữa và hỗ trợ các bạn đấy, đặc biệt là các bạn sửa các dòng card đồ họa mới ấy, dòng 50 series ấy, thì mình có nhận thấy rằng cùng một lệnh test, cùng một card test, thế nhưng mà có những chiếc card nó lại chạy ở phiên bản lệnh này, thế nhưng mà có những chiếc card nó lại chạy ở phiên bản lệnh khác. Có nghĩa là mình vẫn chưa hiểu là vì sao cái card đó nó chạy ở cái lệnh 1 mà nó lại các card khác nó lại chỉ chạy ở lệnh 2. Cho nên là mình quyết định là mình chia nó ra làm hai phiên bản test mod. Đấy, các bạn cứ sử dụng hai cái phiên bản đó, 2 hoặc 3 đều giống nhau về thao tác, không có gì cả. Đấy là phim giờ card đồ họa của các bạn nó chạy ở lệnh nào, chạy được ở lệnh nào thì chúng ta sẽ sử dụng lệnh đó. Đấy thì ngoài ra thì phần test mát là lệnh 4 thì cũng không có gì khác cả. Test từng kênh VRAM thì nó cũng không có gì khác cả. Đấy, chúng ta không muốn nhấn thông số thì chúng ta sẽ chỉ cần nhấn đọc cái phím A và chúng ta nhấn Enter. Đấy, nó sẽ là test từng cái kênh VRAM. Thì ở đây là chúng ta có thể nhìn thấy rõ ràng là nó ghi là Select Device is not support, có nghĩa là card đồ họa nó không hỗ trợ phần mềm, phần mềm nó không hỗ trợ card đồ họa này. Đấy. Rồi, chúng ta sẽ quay lại menu chính. Về phần phiên bản mới này thì mình mới chỉ tập trung làm lại và tích hợp các tính năng mới cho card đồ họa NVIDIA thôi các bạn ạ. Còn tất cả các card đồ họa AMD thì mình vẫn giữ nguyên cho các bạn phiên bản cũ. Sau phiên bản mới này thì mình sẽ tập trung phát triển cho card đồ họa AMD. Rồi bây giờ sẽ là phần cuối cùng, đó chính là phần mà mình thêm vào, mà cái phần này mình đánh giá là rất hay trong quá trình phân phối phần mềm, đặc biệt là các bạn ở nước ngoài, các bạn ở bên Trung Quốc, các bạn có yêu cầu mình làm, đó chính là khi mà các bạn mua card đồ họa mới, các bạn lại chỉ thích test hiệu năng dành trên phiên bản phần mềm của nhà máy như này, như thế này thôi các bạn ạ. Chứ các bạn đấy không thích test các phần mềm như Full Max hoặc là các phần mềm trên Windows thôi. Đấy, mình cũng không biết là vì sao nhưng mà các bạn ấy rất thích test. Thì sau khi tìm hiểu ra thì mình thấy rằng là đúng thật, các phần mềm trên Windows thì mỗi một phần mềm nó là có một cái điểm mạnh riêng, chứ nó cũng không test tổng quát được. Chúng ta có phải sử dụng phần mềm Full Max để test GPU, chúng ta có thể sử dụng các phần mềm khác để test VRAM. Tuy nhiên chúng ta phải sử dụng rất nhiều phần mềm kết hợp với nhau. Còn cái phần mềm của nhà máy này thì chúng ta sẽ chỉ test một lần thôi. Thế thì chúng ta sẽ nhấn 8. Chúng ta sẽ nhấn 8 thì nó sẽ tự động nó tìm, nó sẽ tự động nó phát hiện ra chúng ta đang sử dụng card đồ họa nào và nó sẽ đi vào các bài test dành cho các card đồ họa đó nhé các bạn nhé. Rồi, chúng ta sẽ có thể nhìn thấy rằng ở đây chúng ta có 13 bài test. Chúng ta có 13 bài test hiệu năng dành cho card đồ họa
GTX 16 và 20 series. Thế thì chúng ta sẽ chỉ cần quan tâm đến 4 bài test chính. Đó chính là bài test đầu tiên, đó chính là bài test GPU stress test. Thứ hai đó chính là bài test display test. Thứ ba đó chính là bài test kênh PCI này. Thứ tư đó chính là các bài test về VRAM. Thế thì ở đây nó là các mã của card màn hình thôi. Khi mà các bạn cái card màn hình của các bạn nó có cái mã nào đó thì nó sẽ, các bạn sẽ tìm là đúng như cái mã đấy và các bạn nhấn là xong. Giả sử như bây giờ chúng ta sẽ chọn mục 3 để chúng ta test hiệu năng. Đó. Khi mà test hiệu năng thì chúng ta sẽ thấy rằng bài test này nó sẽ rất lâu các bạn ạ. Nó sẽ test đi test lại hàng trăm lần. Nó test rất lâu và bài test này nó test có đến khi hàng tiếng đồng hồ luôn. Nó cứ chạy đi chạy lại hàng tiếng đồng hồ luôn. Đó, các bạn có thể nhìn thấy thông số ở trên này nó đang test trên tần số GPU là bao nhiêu, VRAM là bao nhiêu, nhiệt độ là bao nhiêu. Đấy. Đó, chúng ta hãy lướt qua nó đi. Nếu mà giả sử như bây giờ chúng ta cũng test display test đi. Display test đó chính là test xuất hình, xem nó có lỗi gì không. Đó, chẳng hạn như vậy. Rồi, đây là toàn bộ phần mềm mà khi mà chúng ta test phần 8 mà nó báo lỗi như vậy các bạn. Đây này, đó chính là các bài test vừa nãy nó đang gặp vấn đề đấy. Nó đang gặp vấn đề như này thì chúng ta sẽ cần phải reset lại. Bởi vì các bài test vừa nãy là mình thoát ra nó chưa chạy xong, nó vẫn đang lưu cấu hình đấy các bạn ạ. Thì chúng ta sẽ cần phải thoát nó ra, chúng ta reset nó đi. Reset lại máy đi là xong. Chúng ta thông thường khi mà chúng ta test một bài test nào đó về test mob, chúng ta sẽ phải reset lại, chúng ta sẽ test sang bài test khác. Trên đây là toàn bộ những thay đổi trên phần phiên bản mới của mình. Thì hy vọng phiên bản mới này nó sẽ giúp ích được các bạn nhiều hơn trong quá trình sửa chữa, và nó cũng không làm cho các bạn bị rối khi mà các bạn là người mới, khi mà các bạn là người thợ mới vừa mới tham gia vào lĩnh vực sửa chữa. Rồi, cuối cùng là xin chào và cảm ơn các bạn đã xem video.